Xin chào tất cả các anh chị, cô chú cùng các bạn đang xem kênh Bảo Anh TV. Ngày hôm nay mình sẽ ăn gói cuốn tay heo với thịt nhé mọi người. Ở bên này thì mình làm một đĩa bự này, mọi người thấy không? Một đĩa bự. Cũng có là bên này là trứng, mình chiên trứng này. Bên này là dưa leo, bên này là đậu hũ nha. Còn bên này là lỗ tay heo. Còn bên này là thịt nữa. Thì ngày hôm nay thì mình sẽ không ăn cơm, mình sẽ ăn gói cuốn. Với nhà nè. Đóng điều cân. Bên này là rau sống nha mọi người. Hôm nay mình ăn món này mình chấm với mắm nêm nha mọi người. Đây là mắm nêm. Đóng điều cân tàu luôn. Mình giả chanh tỏi ớt ra. Đóng điều cân. Mắm nêm. Đóng điều cân tàu. Con ăn đi. Mẹ ơi, không muốn ăn cơm ít. Không muốn ăn. Bây giờ mình mời mọi người ăn chung với mình nha. Cái này là bún gạo mình tự luộc lên đó mọi người. Cái này mình không phải là mua bên ngoài đâu, mình tự luộc á. Hỏi một cái bự chà bá luôn. Trời ơi, là một cái bự như thế này ăn chỉ cần 2-3 cái là đã no rồi mọi người. Mời mọi người miếng nha. Quá tuyệt vời luôn mọi người. Ôi ngon quá à. Hôm nay là 24 là Noel đó mọi người. Bây giờ ăn nhanh như để chở mấy đứa này nó ra ngoài thành phố mới để chơi Noel đó. Xem là ở ngoài đó hôm nay người ta trang trí có đẹp hay không á mọi người. Hôm qua con được cầm cái hạt sữa đó, không được nhận một cái bánh nào nữa. Nói hiểu không hiểu, kệ nó đi. Bây giờ mình sẽ cuốn đến trứng vàng luôn nè mọi người, hành lá luôn á. Này là đậu phụ, đậu hũ gì cũng được.
Món này chấm với nước mắm cũng được, mà chấm mắm nêm cũng được, tùy theo sở thích của từng người nhé mọi người. Mình thì cũng hay ăn món này lắm, khi thì ăn mắm nêm, khi thì ăn nước mắm canh tỏi ớt giả nhuyễn. Ồ. Ngon quá mọi người ơi, ngon quá à. Nay can gái thôi. Đó. Bảo Hành nó làm một cái đĩa này, bên này nó quấn cơm với thịt với trứng ở trong này, ăn quấn giống mẹ vậy. Đúng như một ông già Noel. Hôm nay Bảo Anh đang còn mặc đồ để đón Giáng sinh này mọi người. Đó, nguyên một cái đồ này. Ủa, có một cái đồ thôi à? Ừ. Quần Noel, áo Noel á. Nào. Cái mắm nêm này á, hồi tháng 4 á, mình đi Phú Quốc chơi thì mình có mua một chai mắm này mà tới giờ mình mới ăn đấy. Mắc tiền tới 101, 120 chai nên mình thấy ăn không ngon bằng mắm bà Duệ. Mắm bà Duệ vẫn ngon đậm đà hơn. Bây giờ chuẩn bị là đến giờ đẹp để mọi người đi ra ngoài đó để chơi Noel rồi đấy. Lát này chắc là đông lắm. Hôm nay đông người lắm đó. Ừ, đông người lắm á. Ngoài Lát nữa đợi ông xã về rồi chở mấy nhóc này đi ra ngoài đó. ba mẹ nữa. Mẹ cũng đi. Mẹ có đi không? Ăn cái gì á, bốc nó thoải mái, nó ngon hơn đó mọi người. Dùng đũa nó phức tạp. Mẹ ơi, Bốc mọi người thông cảm ha. mẹ bóc cái này cho con đi. Này con nắm vô giống mẹ này này. Đó. Được chưa? Chấm mà chấm đã, nhiều vào nó đã. Qua Noel là đến Tết Tây xong là chuẩn bị được về quê rồi. Dạ ngon quá mọi người. Về quê năm nay mà lạnh mệt lắm. Nhưng mà phải Tết là phải có không khí lạnh thì mới vui. Nắng đi đâu cũng mệt lắm. Ở ngoài quê mình nhớ Tết á là ngày mùng 1 thì mình ở nhà, xong rồi qua đến ngày mùng 2 á, mình sang ngoại vài tiếng hay là nửa ngày gì đó, xong là mình về tập trung anh em lại tới đi vòng vòng nhà này nhà kia chơi như vậy đó, vui lắm. Rồi đi hết lượt rồi là về nhà mình.
Thường á là ăn cái món này là đông người mới vui á mọi người. Mà ăn cái này phải ăn miếng to mới ngon mới đã. Vinh Mobile. Ngon không? Dạ ngon. Hôm nay con chưa chào các cô chú đó. Quên rồi. Ngày mai con chào nha. Ngày mai mới chào. Mọi người thử đoán tuổi đi. Mọi người sẽ đoán xem mình năm nay bao nhiêu tuổi rồi. Mở đúng không mẹ? Chấm. Chấm này mà ai mà đang đói bụng là thèm chảy nước miếng luôn, đảm bảo luôn. Mẹ lấy khăn cho con này. Hiểu ăn khác người. Lấy nước cho mẹ. Hay là đồ ăn của bảo anh. Nhìn nè. Cái đậu hũ này và trứng á, mọi người chiên vừa tới là ăn mới ngon nha mọi người. Cái lỗ tai heo nhai nó sụt sụt. Ai về vậy? Ngồi ăn nào Hoàng con. Con chỉ ăn 3 miếng thôi mẹ. 3 miếng mình chén cơm. Chén này. Thịt heo bây giờ á, mắc như vàng á mọi người. Tranh giành nhau mua buổi sáng. Mắc. Không biết là đến Tết chắc lên đến 200.000 luôn. Nghĩ ăn thịt heo luôn. Hôm nay mất Tết rồi. Hôm nay còn Tết mà. Tết mà bây giờ thịt heo mắc quá lấy gì ăn. Cố lắm rồi. Thịt heo mà 200.000 một ký. Mua gà ăn ngon hơn đó mọi người. Gà với thịt bò nó còn có chất hơn. Thịt heo bây giờ tăng trọng nó nhiều. Còn mình ăn như vậy thôi nhưng mà chắc không đảm bảo đâu. Này heo mình mua này 3 thớ rõ ràng luôn. Có chút xíu da bên ngoài thôi.
con tàu lớn này mẹ. Con tàu ấy. Can. Mắm nêm này mà người nào mà không ăn được chắc là chạy mất dép này. Thơm muốn chết rồi mà làm quá rồi nhỉ. Này là thơm, cái này ngọt ghê mọi người. Bây giờ mình ăn no rồi. Mình ăn trái cây nhé. Thơm ghê á, ngọt nữa. Cắt nó giống như cái quạt. Mình ăn no rồi. Mình xin phép mọi người xin được dừng video tại đây. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Rất mong mọi người hãy tiếp tục đăng ký ủng hộ kênh. Hãy nhấn đăng ký và like để lại bình luận phía dưới, chia sẻ video giúp mình. Bye bye mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau. Bye bye.